Hello, xin chào mọi người đã đến với phần chơi Don't Stack. Thì mình sẽ tiếp tục cái thử thách là tiêu diệt quảng thần trong vòng 10 ngày. Nhưng mà bây giờ nó đã vượt quá 10 ngày rồi. Nhưng mà cũng không sao, mình sẽ tiếp tục thử thách. Mình chơi thôi. Thì như phần trước thì mình đã tìm được 2 quảng thần. Bây giờ mình sẽ đi tìm quảng thần để tiêu diệt quảng thần. Wow. Mình sẽ bỏ lại con Lamot ở đây quá. Dạ cái tơ để cho em theo vô vững. Giảm dữ người ta. Cố lên đá có lượng tôm tôm đá. Đi thôi, đi săn thôi. Sao mình vẫn còn vô cái mũ ta? Không, không sử dụng vô cái chuột quỷ. Quảng thân, em ở đâu? Sẽ bỏ chết tao lại đây, mang theo những cái cần thiết. Nếu may mắn mình sẽ đi gặp được quảng thần ngay lập tức. Ghê quá ta. Rồi mình đi ra hang thủy rồi. Mình chắc chắn sẽ không có quảng thần.
gặp mưa dầm chứ. Xuân thấy không biết. Xưa thì chứ không có 4 rồi. Trời ơi, bản thân ơi, ở đâu? Mày không ơi, bản thân. Quảng thân, quảng thân, quảng thân. Ai, hình như là bản thân không có cái hiệu ở việc này bạn ơi. Hãy đi qua việc khác. À, không có giỡn với mày luôn hết. Nghĩ bản thân sẽ nằm ở góc này. Chơi chơi chơi. Hình như mình đi đúng trạm tích. Mình ở đây hồi đó này. Không, không phải quả thần ở đây không ta? Không, đây là khu của khỉ. Không may rồi. Một kiểu một vượt dây các bạn. Em ơi, hai em ơi. Anh cũng không đau lắm, còn bị hút hút.
đáng lý mình nên đem một số băng xuống đây để chế nướng món súp khỉ, súp chuối, món chuối que. Hình như đây chính là đường hầm gì đó. Cộng một máu. Đem cây dương sĩ ở dưới đây nó giúp mình tăng một máu nha mọi người. Rồi đúng rồi. Mình sẽ đi vào mê cung này để tìm quán thần. Hình như mình tìm được quán thần rồi mọi người ạ. Vâng, đó đây. Rồi rất là nhanh luôn mọi người. Khốn khiếp. Mình thấy là rất bất lợi cho mình. Cái này phải đi ra khỏi đây trước. Một thằng này còn muốn được về thằng hết đi. Trời ơi, kinh khủng quá. Có 16% của giáp rồi. Bây giờ mình xuống này. Con quán thằng nó bị mấy con khác giết chắc không đem được mình quá. Rồi quán thằng nó đã xử xong phát độ đó rồi.
Quán thần nó bị khùng các bạn. Mày xuống đây. Bố ở đây nè. Đuổi. Con thằng nhỏ đang với thằng lớn. Không, mình không còn giáp nữa. Ôi không. No. Mình không phá luôn. Nè, mình chết rồi. Phải phá đá. Phá đá. Phá đá. Xong, mình đã tiêu diệt được quán thần. Trong này có gì đây? Mày đó mày. Cái tại con huyết. Thì với quảng thần cũng không khó hả mọi người. Đây chính là sân quảng thần của viên đá. Cái bọn này mày làm gì chứ vậy? Ủa mình vẫn còn no nè. Không, thế là xong sorry. Mình sẽ tạm biệt mọi người ở đây. Chúc mọi người bữa tới tốt lành. Tìm hiểu thêm về một chút quảng thần nha. Thì quảng thần cổ đại á, là một con quái, là quái chùm chỉ sống sông Mê Tung ở vùng Rui. Nó trông giống như hình quy tương tự với đồng hồ xe, nhưng với hình dạng một sinh vật sống Hủ Long. Thì có 3 cách để
để tiêu diệt con quản thần. Một là người chơi dẫn theo ít nhất 3 con đom hầm đá và dùng chúng để với gói quản thần cổ đại, đảm bảo để chúng hướng các cú tấn công, lợi dụng khoảng thời gian giữa hai lượt đánh để tấn công nó. Hai là sử dụng nếu đủ đồ chế tạo 12 thuốc nổ và một tiêu thổi, một gậy băng. Và bước ba là cái bước giống như mình áp dụng hồi nãy vậy đó. Là hãy chú ý 4 góc của nơi quản thần cư ngụ. Nếu may mắn là bạn sẽ được như hình này nè, hoặc hình này nè. Nếu may mắn bạn sẽ có tìm được một lối đi nhỏ giữa những cái cột lớn. Do quản thần có kích thước lớn, nó sẽ bị kẹt lại. Lúc này bạn có thể bình tĩnh dùng vũ khí tầm xa hoặc hit and run với nó từng phát, đánh thật nhanh, không thể đánh liền nhiều nhát vì nó vẫn có thể gây sát thương cho bạn khi đứng gần quá gần. Vẫn nên trang bị mũ và giáp để tránh bị thương nặng trong trường hợp này. Thì thay vì bạn nếu may mắn thì bạn có thể sử dụng đống lửa như mình lúc nãy để tiêu diệt quản thần. Đây là số cú đánh để giết quản thần. Thì máu của con quái lúc nãy là khoảng 2.500 máu. Đây, đó là những cái thông số mình gửi đến bạn. Rồi, mình xin kết thúc series giết quản thần trong 10 ngày của mình ở đây. Chào tạm biệt mọi người. Ngày thứ 14 rồi.